Xin chào các bạn quay trở lại với Người Bình Thường Truyền Thông. Video hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách set up một kênh TikTok chuẩn thông tin như thế nào để chúng ta có thể khai báo với TikTok là cái kênh của chúng ta cung cấp về nội dung lĩnh vực gì, giúp TikTok phân phối nội dung của chúng ta một cách hiệu quả nhất. Nếu mà chúng ta thiếu cái bước set up đúng chuẩn của TikTok khai báo lúc đầu như chúng tôi có nói ở những video trước ấy, thì sẽ rất khó để TikTok nhận diện được kênh của bạn thuộc ngành hàng lĩnh vực gì và người dùng đang muốn xem nội dung gì, thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn để kênh của bạn viral và đúng đối tượng. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào phần chi tiết nhé. Cái việc đầu tiên các bạn cần làm đó là chuẩn bị cho mình một tài khoản Gmail. Mình cũng đã chia sẻ rồi đấy, mọi người có thể chủ động tạo Gmail, chuẩn bị cho mình một Gmail này và chủ động tạo Gmail nhé. Sau đó chúng ta sẽ vào ứng dụng của TikTok. Rồi vào ứng dụng TikTok thì các bạn hãy vào chỗ phần thêm tài khoản nhé. Các bạn lựa chọn đăng ký TikTok thì chúng ta vào sử dụng số điện thoại hoặc là email. Trong hai cái tab này chúng ta chọn tab email nhé. Đấy, sử dụng email thì như tôi đã lập rồi, tôi sẽ nhập email của mình. Đó. Cái bước này vô cùng quan trọng các bạn ạ. Nếu các bạn muốn nhận thông tin thịnh hành, khuyến bản tin hay khuyến mãi đề xuất cập nhật thông tin thì các bạn tích vào cái chỗ này. Đấy, thì nó sẽ hiện lên. Nhưng mà mình sẽ không chọn để tránh cái drag cái Gmail của mình lên và mình ấn tiếp. Đó, sau đó TikTok nó sẽ hiện lên một cái để xác minh, cái này để tránh cho những cái đơn vị mà họ tạo nhiều tài khoản cùng một lúc ấy để họ spam, thì TikTok sử dụng thêm cái bước này để tránh robot. Bước tiếp theo tạo mật khẩu các bạn nhé. Bên dưới các bạn hãy đọc hướng dẫn này. Mật khẩu của bạn phải bao gồm ít nhất 8 ký tự. Đó, bao gồm một chữ cái và một chữ số là tối thiểu. Ví dụ mình sẽ đặt này, mình đặt hôm nay là ngày 20/09/2023 và mình thêm một chữ T ở cuối viết hoa chẳng hạn. Đó, thì nó sẽ thỏa mãn hai điều kiện thì cái dấu tích thì nó sẽ xuất hiện và chúng ta ấn tiếp. Chọn ngày sinh thì các bạn có thể lựa chọn ngày sinh của mình nhé. Rồi, còn năm thì các bạn có thể để cao hơn hoặc là trẻ hơn tùy theo dạng nội dung của các bạn, vì nó cũng sẽ có sự tương tự một chút nhé, tương tự một chút thôi. Độ tuổi của mình với ngành hàng của mình, ví dụ mình chọn từ 89 ra này. Rồi. Sau đó chúng ta ấn tiếp các bạn nhé. Ở đây đến cái bước tiếp theo đúng là chúng ta sẽ tạo biệt danh. Thì đây là tên kênh của mình khi nó hiển thị lên. Ví dụ mình sẽ là Người Bình Thường Truyền Thông. Bình Thường Truyền Thông. Đó, nó sẽ hiện dấu. Sau đó chúng ta ấn xác nhận. Đây là tên kênh của bạn. Đấy, về cơ bản lúc này chúng ta đã tạo xong cái kênh rồi. Bây giờ sẽ đi vào cái bước chuẩn hóa nhé bạn nhé. Chúng ta vào, đầu tiên là chúng ta sẽ vào sửa hồ sơ này. Đấy, trong sửa hồ sơ thì đầu tiên chúng ta thay đổi ảnh. Đấy, các bạn chọn một cái ảnh của mình và các bạn tải lên. Ví dụ tôi chọn một cái ảnh này chẳng hạn. Đó, tôi sẽ tải lên. Các bạn có thể đăng ảnh này vào nhật ký tùy nhé. Mình sẽ không, mình sẽ ấn lưu luôn. Nó sẽ tự động cắt. Đó. Và sau đó mình sẽ vào phần bên dưới này, giới thiệu về bạn, tên Người Bình Thường Truyền Thông, idea TikTok. Cái idea này rất quan trọng nhé. Cái idea này nó giống như số nhà các bạn vậy. Cái việc mà mình sửa idea mình chỉ nên sửa mỗi cái lần đầu mình tạo kênh thôi. Tại vì nếu mà cái idea thay đổi thì đồng nghĩa với việc như kiểu là bạn đã chuyển nhà và người dùng sẽ tìm bạn nó sẽ khó khăn hơn. Đấy, và lúc đấy nó sẽ bị giảm hiệu quả đề xuất như các bạn nhé. Chỗ này tôi sẽ sửa lại này. Đó, bạn không thể thay đổi tên. Tôi đã thay đổi đâu ạ? Tôi đã lỡ ấn vào rồi các bạn. Chỗ này các bạn hãy thay đổi cho mình một cái idea mà nó phù hợp với các bạn nhất. Ví dụ để đơn giản hơn thì các bạn có thể lựa chọn idea khác thay vì cái idea gốc của TikTok. Sau đó thêm tiểu sử thì các bạn có thể viết một số thông tin về mình. Tuyệt nhiên phần này các bạn đừng để số điện thoại của mình nhé, vì đây là một trong những hành vi mà nó sẽ làm mất đề xuất kênh của các bạn. Và rất nhiều mọi người gặp phải khi để tên số điện thoại hoặc là Zalo 2 chấm số điện thoại. Thì đây là một trong những cái mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái hiệu quả kênh của các bạn nhé. Nó sẽ làm kênh của bạn bị bóp tương tác ngay lập tức
bóp ngay lập tức. Nên là bất cứ những cái gì liên quan đến thông tin cá nhân rồi dẫn dắt sang các nền tảng khác thì chúng ta đều từ chối nhập vào đây. Giai đoạn này chúng ta còn rất bé nên là tốt nhất đừng động vào, đừng chấp những kênh lớn. Vì trong mắt của TikTok ấy, họ là những kênh lớn rồi, họ là những người có sức ảnh hưởng đến cộng đồng rồi, nên là họ có thêm vào thì hiệu quả của họ sẽ giảm đi một chút, còn mình thêm vào thì mình ngắt luôn, mình sẽ không lên được. Những phần tiểu sử này các bạn có thể tùy chỉnh, nhưng mình sẽ để là tư vấn truyền thông chẳng hạn. Đó, lưu. Rồi, phần tiếp theo đó là các tài khoản mạng xã hội. Như mình đã nói đấy, nó sẽ có Instagram này, YouTube này, Twitter này. Tốt nhất là chúng ta không kết nối với bất cứ một thằng nào ở đây. Tại vì sao? Có những cái mà luật lệ nó là luật ngầm. Việc mà mình cố tình thêm vào đây ấy, thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sản phẩm của mình. Nó sẽ làm cho kênh của bạn mất tương tác. Ví dụ nhé, tôi xây cho ông một cái sân chơi để ông có thể tôi kéo người chơi đến cho ông, người khách hàng đến cho ông, nó là người xem đấy. Ông vào đấy ông chơi, ông sử dụng miễn phí tài nguyên của tôi. Ông lại còn dẫn khách hàng của tôi đi sang nền tảng khác thông qua các mạng xã hội này, thông qua các liên kết này. Thì theo các bạn, nếu các bạn làm người làm cuộc chơi, các bạn có chấp nhận điều đấy không? Việc ấy, người ta để ở đây là việc của người ta. Còn việc mình làm thì người ta vẫn chặn. Vì đây là một trong những cái luật ngầm mà người Trung Quốc ấy là người tạo ra TikTok, và họ rất thâm hiểm, nên là những cái này đôi khi họ để thôi. Và việc của mình là chưa phải lúc làm cái này. Rồi, sau khi xong thì mình sẽ thoát ra ngoài. Đó, thì ngay lập tức bây giờ kênh của mình nó đã có một cái sự chuẩn chỉ hơn một tí rồi. Việc tiếp theo chúng ta cần làm đó là vào cái dấu 3 gạch ở trên góc màn hình bên phải nhé. Chúng ta vào cài đặt và quyền riêng tư. Trong phần này chúng ta chọn vào cái phần tài khoản các bạn nhé. Đó, đây là bước cực kỳ quan trọng này. Trong bước này ấy, có dòng thứ 3 đó là chuyển sang tài khoản doanh nghiệp, thì các bạn kích vào đây. Các bạn ấn tiếp chào mừng, tiếp. Đó, đến bước này là bước các bạn đặt gian hàng của mình là gian hàng gì. Như tôi nói với các bạn ấy, mỗi kênh của các bạn sẽ là một sản phẩm. Vậy thì bây giờ mình thuộc sản phẩm ngành hàng gì? Ví dụ các bạn làm về nghệ thuật và thủ công thì các bạn chọn vào đó. Các bạn làm về ô tô và kinh doanh xe thì chọn vào ô tô và phương tiện giao thông. Các bạn chuyên về kênh trẻ em, chăm sóc trẻ em thì chọn về trẻ em. Hoặc là làm tóc, làm đẹp, làm spa, thẩm mỹ. Hay là quần áo, phụ kiện thì là thời trang. Còn giáo dục và đào tạo, ví dụ như mình sẽ là giáo dục và đào tạo này. Đó. Hay là điện tử, đầu tư tài chính thì là những cái kênh mà chuyên về bất động sản, hay là liên quan đến đầu tư, đấy, liên quan đến chứng khoán, liên quan đến Bitcoin. Đó, đấy là những cái kênh mà nó sẽ phân loại chủ đề này, các bạn nhìn này. Mỗi chủ đề sẽ tương ứng, có cả tài khoản cá nhân, có cả truyền thông, có cả thú cưng, có cả dịch vụ chuyên môn, có rất nhiều thứ ở trong này. Còn nếu mà ngành hàng của bạn không thuộc những cái này thì hãy chọn cái khác. Còn việc mà mình lựa chọn đúng cái này ấy, nó sẽ tiện hơn rất là nhiều cho mình. Đó. Email các bạn có thể thêm hoặc bỏ qua. Hoàn tất. Tạo video thì mình để sau, bây giờ không phải lúc, để sau. Đó, chúng đã thiết lập xong mọi thứ rồi. Thì bây giờ mời các bạn ra bên ngoài ạ. Trong cái phần quyền riêng tư này có một số thông tin mà các bạn có thể tham khảo. Đó là các bạn có muốn các bạn hãy kéo xuống bên dưới này nhé. Cái danh sách follow ấy, các bạn thích để cho mọi người nhìn thấy hay không là tùy các bạn nhé. Hoặc các bạn có thể ấn một chỉ mình tôi được xem thôi, thì người ta sẽ không xem được bạn đang follow những ai. Đó. Thì đây là những cái thông tin rất quan trọng khi các bạn set up kênh. Thì như thế này thì TikTok sẽ nhận diện kênh của bạn là chủ đề gì, ngành hàng gì và lĩnh vực gì. Cái việc mà chúng ta lựa chọn kênh doanh nghiệp ấy, nó đem lại rất nhiều lợi ích để cho TikTok có thể nhận diện và phân phối. Còn khi mà chúng ta đã làm một cái video mà chúng ta phân loại đúng ngành hàng của mình thì TikTok sẽ biết là ông này đang là như này, và họ đã có sẵn một cái user và big data của người dùng. Họ sẽ biết là người dùng này đang quan tâm nội dung gì và họ sẽ push nội dung của bạn lên. Nhiệm vụ của chúng ta tiếp theo đó là gì? Bây giờ hãy sang trang chủ và lướt. Chia sẻ kỹ năng sinh tồn Lướt trong thì chúng ta hãy tương tác thực tế với lại TikTok để nó nhận diện đây không phải là một kênh spam. Bằng việc gì ạ? Có sự tương tác của người dùng bằng việc comment này, thả tim này, ví dụ hay quá chẳng hạn. Đó. Thì mình đi tương tác và mình xem
mình xem trong tối thiểu từ 1 đến 3 ngày. Sau đó chúng ta mới đăng nội dung để TikTok nhận diện đây không phải là một cái kênh robot hay là cái kênh spam, mà đây là một kênh người dùng thật. Thì lúc đấy khi chúng ta đăng bài ấy, thì TikTok sẽ phân phối nội dung của chúng ta tốt hơn. Và nhiệm vụ sau này của chúng ta ấy, đó là nâng tỷ trọng kênh của mình lên bằng việc đăng nội dung. Còn bây giờ là hãy tương tác đi, tương tác, thả tim, bình luận, đó, follow để TikTok họ biết là mình là thuộc kênh nào. TikTok sẽ đề xuất một loạt những nội dung đến để xem là mình hứng thú với nội dung gì. Và nếu mà mình dừng ở đấy lâu nhất, mình xem nhiều nhất thì TikTok sẽ đề xuất những cái nội dung tương tự đến như mình. Đó, đấy là tất cả những cái gì về cái việc mà chúng ta có thể set up kênh và tạo kênh. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video khác.